chào anh chị và tất cả các bạn nhé. Mình đang trên đường vào Lăng Bác. Đây là cái đoạn đường mà chúng ta sẽ được dẫn. Nếu mà đi theo thẳng cái đoạn đường này là chúng ta sẽ đến Lăng Bác này. Hôm nay là ngày thứ 5. Mình đến đây để quay video Lăng Bác và nhà sàn Bác Hồ. Tuy nhiên thì Lăng Bác ở đây thì theo như là hướng dẫn thì là không được quay phim chụp ảnh gì cả. Có lẽ chỉ ở cái đoạn đường này thôi thì mình có thể quay phim được cho anh chị và các bạn. Như ở bên trái chúng ta đây, cái đoạn trước mặt đây là Bảo tàng Hồ Chí Minh. Thì Bảo tàng Hồ Chí Minh hôm qua hôm kia thì mình cũng đã quay rồi, có một video. Nếu như anh chị và các bạn muốn thì có thể là xem cái video đó riêng. Mặc dù hôm nay là thứ 5, tuy nhiên thì vẫn có rất nhiều những khách du lịch đến đây để tham quan. Và đại đa số đó thì toàn là khách nước ngoài thôi. Tí nữa đi đến đoạn đầu kia thì mình sẽ phải gửi cái máy quay lại và không được quay nữa. Đây, đi vào trong này con. Trong này Lăng ở trong này mà. Đông quá đâm ra người ta phải làm một cái đường dẫn dài thế này. Đi vào Lăng Bác này thì các bạn sẽ phải qua một cái cửa đầu tiên. Ở cái cửa đầu tiên đấy thì là cái máy kiểm tra an ninh. Thì ở đó thì người ta sẽ phân loại ra. Ví dụ như là các bạn có máy quay camera thì người ta sẽ phát cho các bạn một cái túi màu đỏ. Còn nếu như mà những đồ ăn thức uống thì người ta sẽ phát cho một cái túi màu xanh. Để đến từng đoạn một thì mình sẽ phải gửi những cái đồ tương ứng ở những chỗ gửi đồ. Chỗ này là mình vừa mới đi từ trong Bảo tàng Hồ Chí Minh ra đây. Thì khi vừa ra đến khỏi bảo tàng thì mình cũng được lấy lại máy ảnh. Đây, như sau lưng chúng ta đây là Bảo tàng Hồ Chí Minh này. Lúc này thì cũng rất là đông khách du lịch đến đây tham quan. Bây giờ chúng ta sẽ đi ra mặt trước của Bảo tàng Hồ Chí Minh để chúng ta ngắm ở đấy nhá. Trước mặt chúng ta đây là cái lối này là lối đi vào nhà sàn này. Còn bên phải đây thì sẽ đi ra trước cổng Lăng. Chúng ta đứng chỗ này là trước quảng trường ngay trước Bảo tàng Hồ Chí Minh nhá. Ở bên kia là chính là bảo tàng kìa. Quảng trường Ba Đình ngày nay có khuôn viên có chiều dài là 320m và rộng là 100m. Và có 210 ô cỏ. Xen giữa là lối đi rộng 1,4m. Trước đây, nơi đây là một khu vực nằm trong phạm vi Hoàng thành Thăng Long. Hướng bên này là chúng ta sẽ đi ra Hồ Tây. Thời Gia Long năm 1808, Hoàng thành bị phá rỡ để xây lại ngôi thành mới nhỏ hơn. Khu vực quảng trường Ba Đình ngày nay tương ứng với khu cửa Tây của ngôi thành mới, được Minh Mạng đổi tên thành Hà Nội vào năm 1831. Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh được chính thức khởi công vào ngày 2 tháng 9 năm 1973 tại vị trí lễ đài cũ giữa quảng trường Ba Đình, nơi bác đã từng chủ trì các cuộc meeting lớn. Lăng được khánh thành vào ngày 29 tháng 8 năm 1975. Nóng quá rồi. Ai bảo chạy lắm mà chả không nóng à? Đấy, hai chị em đấy, ở nhà thì cứ mặc lắm quần áo vào đến đây thì thao mà cởi. Lăng gồm 3 lớp với chiều cao là 21,6m, chiều rộng là 41,2m. Lớp dưới tạo dáng bậc thềm tam cấp. Lớp ở giữa là kết cấu trung tâm của lăng, gồm phòng đặt thi hài và những hành lang, những cầu thang. Ở bên ngoài lăng được ốp bằng đá granite xám. Bên trong làm bằng đá xám và đỏ đã được đánh bóng. Quanh bốn mặt là các hàng cột vuông bằng đá hoa cương. Lớp trên cùng là mái lăng hình tam cấp. Ở mặt chính có dòng chữ Chủ tịch Hồ Chí Minh bằng đá hồng màu mận chín. Xung quanh lăng là các khu vườn, nơi có hơn 250 loài thực vật được trồng từ khắp mọi miền của Việt Nam. Trong di chúc, Hồ Chí Minh muốn được hỏa táng và cho đặt ở 3 miền của đất nước. Tuy nhiên, Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 3 với lý do tuân theo nguyện vọng và tình cảm của nhân dân, quyết định giữ gìn lâu dài thi hài Hồ Chí Minh để sau này nhân dân cả nước, nhất là người dân miền Nam, khách quốc tế có thể tới viếng. Giữa quảng trường là cột cờ cao 25m. Đây là nơi diễn ra các cuộc diễu hành nhân dịp các ngày lễ lớn của Việt Nam và cũng là một địa điểm tham quan, vui chơi, dạo mát của du khách và người dân Hà Nội.
Về quá trình ướp thi hài của Chủ tịch Hồ Chí Minh thì vào năm 1969, ngay trước khi Hồ Chí Minh qua đời, một chuyên viên Liên Xô đã bí mật đến Hà Nội để cố vấn cho chuyên gia Việt Nam về công nghệ ướp xác. Tháng 3 năm sau, một nhóm chuyên viên người Việt đến Moscow để tham khảo thêm và báo cáo về tình hình nắm giữ công nghệ này. Lúc này, đây là đề tài nhạy cảm trong các nhà lãnh đạo Đảng, vì theo di chúc của Hồ Chí Minh có nguyện vọng là được hỏa táng. Tuy nhiên, Lê Duẩn đã từng đề nghị với Hồ Chí Minh nên cho bảo quản thi hài lâu dài để đồng bào miền Nam và cả nước được đến thăm. Nghe vậy thì Bác Hồ cũng không nói gì. Ngay vào thời điểm Bác mất, Bộ Chính trị vẫn chưa có quyết định cuối cùng về việc này. Theo báo chí trong nước, trong lễ truy điệu, đến dự có đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Liên Xô do Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Liên Xô dẫn đầu đến viếng. Hơn 1 giờ sáng, sau cuộc họp Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Lê Duẩn đã đến nhà khách của chính phủ và nói với Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Liên Xô rằng: các đồng chí có biết Bác Hồ của chúng tôi đối với nhân dân Việt Nam thiêng liêng như thế nào không? Nhất là đối với đồng bào miền Nam, họ đã hy sinh, chiến đấu để được độc lập, thống nhất và cũng là để được gặp Bác cho toại nguyện. Bác cũng rất muốn vào miền Nam gặp đồng bào miền Nam, nhưng sức khỏe Bác không cho phép. Vì vậy chúng tôi phải giữ thi thể của Bác để đồng bào miền Nam chúng tôi được thấy dung nhan của Bác sau ngày chiến thắng. Lê Duẩn đã đề nghị với các chuyên viên Liên Xô sang gấp để bảo quản thi hài. Chủ tịch đoàn Liên Xô cứng rắn nói rằng phải đưa thi hài sang Liên Xô. Lúc đó đồng chí Lê Duẩn đã khóc và bác bỏ ngay: không thể được. Theo phong tục Việt Nam, người phải ở lại với đồng bào của chúng tôi. Ông nói: nếu Liên Xô nói phải đưa thi hài của Bác sang Liên Xô mới giữ được thì chúng tôi đành phải chôn Bác. Bởi vì nếu chúng tôi đưa Bác đi thì nhân dân sẽ nói với Bộ Chính trị là phản bội. Đưa Bác đi đâu rồi? Và khi quyết định chôn Bác, chúng tôi sẽ nói với đồng bào chúng tôi rằng chỉ có Liên Xô mới có kỹ thuật giữ thi thể của Bác. Nhưng vì Liên Xô không chịu làm nên Bộ Chính trị sẽ phải đau lòng gạt nước mắt để chôn Bác. Chủ tịch đoàn lập tức về Liên Xô xin ý kiến và đã đồng ý cử ngay chuyên gia sang Việt Nam để giúp bảo quản thi hài. Bây giờ bố con mình đi vào nhà sàn nhá. Vào nhà sàn ao cá nhá. Thích chơi với cá không? Thích cho cá ăn không? Rồi, thế thì vào đấy. Về việc thiết kế lăng thì sau lễ tang Chủ tịch Hồ Chí Minh thì ban phụ trách quy hoạch, trong đó có các ông Nguyễn Lương Bằng, Trần Quốc Hoàn, Phùng Thế Tài, bắt đầu nghiên cứu quy hoạch xây dựng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Vào tháng 1 năm 1970, chính phủ Liên Xô đã cử một đoàn cán bộ sang Việt Nam bàn về thiết kế và thông báo sẽ giúp đỡ kỹ thuật trong thiết kế, xây dựng và trang bị cho lăng. Các chuyên gia Liên Xô đã chuẩn bị 5 phương án về bố trí cụm tổng thể của lăng. Sau thời gian ngắn, Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam thông qua dự thảo thiết kế. Lăng được thiết kế có độ bền vững cao, chống được bom đạn và động đất cường độ 7 Richter. Ngoài ra còn có công trình để bảo vệ đặc biệt, chống lụt, phòng khi Hà Nội bị vỡ đê. Kính quan tài chịu được xung động cơ học cực lớn. Lăng còn được thiết kế thêm buồng đặc biệt để có thể giữ thi hài tại chỗ trong trường hợp chiến tranh. Ở bên này là sơ đồ tham quan và bảng nội quy khi mà vào khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ở bên này là khu bán vé này. Tuy nhiên khu bán vé này chỉ dành... Đấy, ở trong này con, ở trong này mà. Khu bán vé này là chỉ dành cho người nước ngoài thôi. Còn đối với cả người Việt Nam thì sẽ không phải mua vé. Như theo hướng dẫn này thì chúng ta sẽ đi sang bên tay trái nhé. Bên tay trái thì sẽ là vào nhà sàn, nơi Bác ở ngày xưa. Con nhớ đường này không? Trước bố con mình vào rồi đấy. Nhớ không? Trang không nhớ á? Ở trong này rất là nhiều cây xanh mát, anh chị và các bạn. Và đây còn có nhiều cây cổ thụ nữa. Như cái cây trước mặt này thì tương đối là to.
Hiện tại bây giờ chúng ta đang đi ở trong khu di tích Phủ Chủ tịch. Đây là nơi sống và làm việc lâu nhất của Hồ Chí Minh. Từ ngày 19 tháng 12 năm 1954 đến ngày 2 tháng 9 năm 1969 là cho đến tại cái thời điểm mà bác mất. Vào đây bố cho con cho cả ăn. Vào đây bố cho cả con với chị ăn luôn. Chị đang kêu lèo nhèo, kêu đói kìa. Ở đây thì được Bộ Văn hóa Thông tin đã ra quyết định xếp hạng là khu di tích vào ngày 15 tháng 5 năm 1975. Hiện nay thì nơi đây đã được Thủ tướng Chính phủ Việt Nam đưa vào danh sách xếp hạng là 23 di tích đặc biệt là quan trọng của quốc gia. Ở đây có một chuồng chim công này. Đi thôi các con ơi. Đi thôi. Khu đất này nguyên là đất phía tây bắc của Hoàng Thành thuộc kinh thành Thăng Long ngày xưa. Khi Pháp xâm lược Việt Nam, sau khi chiếm đóng miền Bắc thì đã chọn Hà Nội là trung tâm đầu não cho toàn bộ Đông Dương, và phủ toàn quyền Đông Dương được xây dựng trên mảnh đất này. Sau khi cuộc kháng chiến chống Pháp kết thúc, nơi này được chọn làm nơi làm việc của Đảng Cộng sản Việt Nam và nhà nước, đồng thời là nơi sống và làm việc của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đây rồi, nhà sàn của bác đây này. Đố của nhanh Mai Trang biết là những cái cây nhú nhú lên đây là gì đây? Đây này. Sao con biết cây bùn mọc, con đọc rồi à? Cây bùn mọc đó. Cây bùn mọc hả bố? Cây bùn mọc. Bùn mọc. Đấy là rễ của nó đúng không anh? Không, mình không hiểu được cái nguồn gốc cái cây này. Nó có thể nó là một Cái loại giống bố. giống riêng biệt. Đây nhà sàn bác Hồ này. Xong bố con mình ra ao cá nhá. Và nhà sàn đã. Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng gặp nhiều đoàn khách và đại biểu của các chính đảng, đoàn thể, tôn giáo, đại biểu của công nhân, nông dân, trí thức quân đội, đại biểu của các dân tộc thiểu số. Cũng tại nơi đây, ông còn tiếp những người đại biểu của Việt Nam sống ở nước ngoài về thăm Việt Nam, đại biểu của các đội thiếu niên, đoàn thanh niên, hội phụ nữ. Sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời, khu Phủ Chủ tịch đã trở thành khu di tích lịch sử. Nhiều khách du lịch tại Việt Nam và khắp trên thế giới đến thăm khu di tích này. Khi Viện Bảo tàng Hồ Chí Minh được thành lập vào ngày 12 tháng 9 năm 1977, khu này nằm dưới sự quản lý của Bảo tàng Hồ Chí Minh. Ngày 6 tháng 11 năm 1922, khu di tích Phủ Chủ tịch được tách ra khỏi Bảo tàng Hồ Chí Minh và trực thuộc Bộ Văn hóa Thông tin. Tổng thể khu di tích rộng hơn 14 ha, trong đó diện tích được xếp hạng là 22.000 m², bao gồm 16 công trình. Công trình đã tồn tại lâu nhất và hơn 100 năm và gần nhất là hơn 40 năm. Một số công trình có giá trị lớn trong khu di tích. Đấy, đứng từ trên lan can nhà sàn nhìn xuống này. Đây trước mặt là ao cá Bác Hồ. Tí nữa chúng ta sẽ ra ao cá Bác Hồ để ngắm cá nhé. Cá đấy rất là đặc biệt, là mỗi khi mình chỉ cần mình vỗ tay thôi là cá nó sẽ lên. Nó ngoi lên mặt nước rất nhiều. Nhà sàn Bác Hồ phục chế theo nhà sàn nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ở từ ngày 18 tháng 5 năm 1958 đến ngày 17 tháng 8 năm 1969. Ngôi nhà sàn này được dựng theo nguyên mẫu năm 1969 sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời. Năm 1969, Bảo tàng Hồ Chí Minh đã mua gỗ về làm một cái nhà sàn đồng dạng dựng trên nền cũ tại Hà Nội. Còn nhà sàn gốc được cất giữ bảo quản ở trong kho. Cái trong kia người ta có để những cái đệm với cả cái gối, giống như là bác vẫn đang ở. Mình nhìn vào mình cảm giác như là vẫn đang có người ở trong đó. Ở đây những cái đồ đạc mà bác ở năm xưa để trên bàn thì người ta cũng để cái lồng kính người ta chụp vào rồi để bảo quản giữ gìn nó được lâu. Đây trong đoạn này là khu nhà 67 này, là phòng trưng bày thiết bị y tế chăm sóc sức khỏe cho Chủ tịch Hồ Chí Minh những năm tháng cuối đời.
Đấy, khu nhà này thì ngay sau nhà sàn thôi. Đấy, nhà sàn của bác đây thì khu ngay sau nhà sàn. Nào ai thích ra ao cá thì nhảy lên nào. Chú. Trời, nhảy thấp thế. Đây ra ao cá đây. Còn thức ăn của cá đâu? Không dừng trước cổng và trên cầu. Thức ăn của cá đâu? Thức ăn của cá đâu? Thức ăn của cá, làm gì có thức ăn của cá, mình có cầm thức ăn của cá đâu. Đấy, nhiều cá chưa? Vỗ tay đi. Đây cá ở đây chỉ cần vỗ tay là nó lên rất nhiều. Giờ chắc quen rồi, quen người tham quan đến đây rồi, chúng ta nó cũng chẳng cần vỗ tay nó cũng lên. Một con to thế. Đây có bim bim những thứ mà ném xuống đây nó ngoi lên nhiều lắm. Đấy, con nào cũng to nhé. Đấy, mấy con màu vàng kia phải dài 30 phân, 40 phân. Đấy, con này này. Sau chiến thắng Điện Biên Phủ, hòa bình lập lại, từ chiến khu Việt Bắc, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở về thủ đô Hà Nội tháng 10 năm 1954. Các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã mời người ở ngôi nhà to đẹp của thủ phủ toàn quyền Đông Dương trước đây. Nhưng người đã từ chối. Người chọn cho mình một ngôi nhà cạnh bờ ao. Từ đó, nhà này có tên là nhà 54. Đến năm 1958, Đảng và Nhà nước ta đã làm ngôi nhà sàn gỗ ở phía bên kia bờ ao, mời người sang ở. Ao nước tù này trước kia vốn bỏ hoang, cỏ dại, đáy hồ ngập rác bùn, là nơi hươu nai của vườn bách thảo xuống uống nước. Hả? Bố không biết được. Bên này có lẽ là bên người ta dùng để người ta bơm với cả người ta lọc nước thôi. Đây bên này ngăn với cả bên kia rồi. Đây có lưới này. Đấy, lưới này. Bên này chắc là để nước ở bên kia nhá, người ta hút sang bên này, xong người ta lọc qua cái đầu bên kia. Bố bảo là bố cho con cho cá ăn mà. Cho cá ăn nhưng mà bố con mình không có cái gì cho ăn đây này. Lấy lại đồ ăn được. Lấy lại đồ ăn là phải đi tít ra đầu kia. Tít ngược này. Ra đây con ơi, có chỗ để đứng rồi này. Đấy. Cá, ui, con này to, to tướng. Sau khi về sống và làm việc ở nhà sàn, người đã gợi ý anh em phục vụ cải tạo nơi này thành ao nuôi cá. Sau khi ao được dọn sạch, nạo vét và kè lại bờ ao, diện tích của ao rộng 3.320 m² và có độ sâu trung bình là 2 m. Trước đây cá được thả thường là cá rô phi, chép, mè, trôi, chấm cỏ. Trong hồ còn phát triển khá nhiều loại trai, nhiều con đã kết ngọc. Riêng cá chấm thì phát triển rất nhanh và to. Có lần anh em đã đánh được con cá chấm nặng 24 kg. Vì bác nói rằng nuôi cá phải chọn loại dễ nuôi, mau lớn và sinh sản nhiều. Bác Hồ chăm cá rất chu đáo. Ngày nào sau giờ làm việc vào buổi chiều là lúc bác cho cá ăn. Trong không gian yên tĩnh của khu vườn, bác thanh thản ngồi bên cầu ao, vỗ tay mấy lần gọi cá. Đàn cá nghe được tín hiệu bơi về tập trung tại cầu ao, đớp mồi ăn. Thức ăn chủ yếu cho cá thường là cám. Ngoài ra buổi sáng, lúc ăn điểm tâm, bác để lại một lát bánh mì. Cơm được anh em phục vụ phơi khô đựng vào chiếc hộp để cạnh cầu ao. Đi thôi con ơi. Quỳnh Anh có nhớ chỗ này trước đi rồi không? Nhớ không? Lúc người nước ngoài toàn đi rồi. Đúng rồi. Gì con? Đi bây giờ mình vào đây đi con ơi. Đây trong này là vào chùa Một Cột này. Ở chỗ này là một khoảng sân tương đối là rộng. Đấy, chùa Một Cột mà chúng ta định vào là ở bên kia. Ở xung quanh sân này thì có một số các cửa hàng bán những đồ lưu niệm.
Như ở bên này thì mình thấy là ví dụ như bán giày dép này, rồi là các cái vòng. Đây vòng đá này, rồi là những cái hạt hột đá. Con ơi, Quỳnh Anh, Mai Trang ơi. Đây rồi, chùa Một Cột đây rồi. Ở bên kia cái nóc mà các bạn nhìn thấy đấy chính là Bảo tàng Hồ Chí Minh. Cách đây khoảng 100 mét thôi. Chuẩn bị đi về rồi con. Bố quay chùa Một Cột bố về. Con nhớ là trong này có rùa ấy. Trong này có rùa mấy ba ba đấy con. Ôi, hoa sen đẹp. Con ba ba phải nhỏ cơ mà. Con rùa bình thường. Con rùa nó cũng nhỏ. Hai con mà lúc bé thì nó đều bé con ạ. Chùa Một Cột nằm giữa lòng thủ đô Hà Nội, gần bảo tàng Hồ Chí Minh. Chùa Một Cột cùng với Khuê Văn Các ở Văn Miếu Quốc Tử Giám đang là một trong những di tích lịch sử văn hóa lâu đời, một biểu tượng của thủ đô Hà Nội ngàn năm văn hiến. Chùa Một Cột hay Chùa Mật còn có tên khác là Diên Hữu Tự hoặc Liên Hoa Đài, sở hữu kiến trúc độc đáo với một cấu trúc hình vuông nằm trên một cột đá. Đó là điểm kiến trúc đặc biệt để chùa trở thành một trong những điểm du lịch hấp dẫn ở Hà Nội. Chùa nổi lên trên mặt hồ nhờ vào một hệ thống những thanh gỗ tạo thành một cấu trúc rắn chắc, trông giống như một bông hoa sen mọc thẳng trên mặt hồ. Chùa Diên Hữu bắt đầu xây dựng vào tháng 10 năm 1049 dưới thời vua Lê Thánh Tông. Trong năm 1105, vua Lý Nhân Tông cải tạo và mở rộng chùa trở thành một quần thể kiến trúc rộng lớn, ứng với hồ Linh Chiểu và thêm vào một tòa sen mạ vàng trên đỉnh cột. Bên trong tòa sen là ngôi đền màu tím với hình ảnh chim thần ở mái nhà. Có một bức tượng mạ vàng của Đức Phật Quan Thế Âm bên trong. Qua nhiều năm, chùa Một Cột đã được cải tạo, phục hồi nhiều lần qua các triều đại nhà Trần, Hậu Lê và Nguyễn. Chùa Một Cột hiện nay chỉ là một phần của quần thể kiến trúc chùa Diên Hữu ngày xưa. Dù qua nhiều năm tháng, chùa vẫn giữ được một cấu trúc của đài liên hoa hình vuông bằng gỗ. Mỗi cạnh dài 3 mét, 4 mái cong bao phủ, trên có lưỡng long chầu nguyệt. Các trụ cột bao gồm 2 khối nối với đường kính 1m2 và độ cao là 4m. Chưa kể phần chìm trong lòng đất. Lối vào chùa là một cầu thang nhỏ làm bằng gạch. Trên các trụ cột bao gồm một hệ thống những thanh gỗ tạo thành cấu trúc rắn chắc hỗ trợ cho chùa. Trông giống như một bông hoa sen nâng thẳng lên từ mặt hồ. Kiến trúc này là đặc điểm độc đáo của chùa Một Cột. Bên trong chùa, tượng Quan Thế Âm ngồi lên một bông hoa sen làm bằng gỗ sơn son thiếp vàng ở vị trí cao nhất. Trên bức tượng Phật là Hoành Phi Liên Hoa Đài, gợi nhớ lại những giấc mơ của vua Lý dẫn tới việc xây dựng chùa. Từ sân lên sàn chùa, các bạn sẽ đi qua 13 bậc thang, hai bên tường gạch với bia đá giới thiệu lịch sử của chùa. Đây mình đi sang bên này mình xem cái mặt bên này của chùa Một Cột nhé. Đâu? Ồ, này, nó trèo lên khóm sen này. Đây á, đây là con ba ba, không phải con rùa đâu. Đây là con ba ba đấy. Nó có cái mảng ở chân kìa. Con ba ba phải màu đen. Con ba ba là cũng giống con rùa, nhưng mà chân con rùa nó tròn hơn chứ nó không như con ba ba này. Con ba ba phải mắt đỏ. Đấy, nhìn yêu nhỉ. Ba ba này ba ba con này ba ba mẹ đấy à? Ba ba này á, ba ba này chắc ba ba mẹ.
vì Ba Ba là bé lắm. Không, cả Ba Ba chị. Ôi, con Ba Ba đặc điểm mạnh của nó là gì ạ? Mai nó cứng. Rồi là nó bơi nhanh hơn con rùa. Chùa Một Cột gắn liền với thủ đô Hà Nội. Và từ lâu, chùa Một Cột cũng là biểu tượng của đất Thăng Long, ngàn năm văn vật. Quần thể di tích chùa Một Cột nằm trong quần thể di tích Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, nơi thu hút rất nhiều du khách gần xa đến tham quan. Đây cũng là một điều kiện thuận lợi để thêm nhiều người biết đến ngôi chùa đặc biệt này. Không giống như bất kỳ ngôi chùa Phật giáo, chùa Một Cột mang triết lý, nhân văn sâu sắc với các hình vuông bên ngoài đại diện cho âm và các cột hình tròn đại diện cho dương. Vẻ đẹp của nó không chỉ có vẻ uy nghi cổ kính, nhưng cũng ẩn chứa phong thái thanh lịch và nhẹ nhàng của cõi Phật. Bố, Ơi, đây cũng là hoa súng luôn ạ. đúng rồi con, hoa súng đấy.